combo có cái hot dog cái drink thôi. Hot dog combo có 2 cái. Ở đây là mình phải tự order. Start order. Okay. Hot dog combo. 2 cái hot dog có 1 drink. Xong rồi mua thêm 2 cái hot dog. Oh, add to order. Từ từ để chọn nước đã. Xong rồi. Chưa, mình phải chọn. Con cái trước mình phải chọn là bên đó. Rồi, add your order. Add to order. Xong rồi mua một cái nữa thì đó. Then another hot dog. One card. The black. Vậy là có 4 hot dog cộng một cái counter soda. Continue. Rồi kéo. Credit card. Yeah, the first day that I played, Ra rồi kìa. Đó, cầm đi. Can put? Đúng rồi. Đấy là Oh. Rồi giờ đợi nó gọi số thôi. số mình số mấy? 213. Drink ở bên đó, không ở bên đó. My new favorite. Cái nào mình được cái pizza vậy? Để mẹ quay phim bên này có bánh gì nữa nè. 215. Okay, you are both. Thank you. Thank you. Have a Hot dog, ketchup. Không lấy cái smoothie không? Mẹ hai muốn làm cái 216. Ngồi đây đi con.